My name is Phạm Diễm Hương, and today is Saturday, 23rd of July, year 2011. I'm going to interview Hòa Thượng Thích Trí Viên at Our Lady of Lourdes for the 500 Oral History Project of the Vietnamese American Heritage Foundation. Dạ thưa thầy, con xin được tự giới thiệu, con là Phạm Diễm Hương, là thành viên của Hội Bảo tồn Lịch sử và Văn hóa người Mỹ gốc Việt. Ngày hôm nay chúng con rất là hân hạnh được tiếp đón thầy ở đây để tham gia vào cuộc phỏng vấn 500 lịch sử truyền khẩu. Dạ. Trước hết thì trong cái buổi phỏng vấn này thì con cũng xin được trình bày với thầy là chúng ta sẽ đi qua một số phần liên quan đến lịch sử, tiểu sử của cuộc đời của thầy từ lúc còn nhỏ cho tới lớn lên và cho tới cái lúc mà thầy bắt đầu đi tu xuất gia, rồi cái thời gian thầy ở Việt Nam như thế nào, rồi sau đó sau năm 1975 thầy sinh sống ra sao và bằng cách nào thầy đi đến Hoa Kỳ, và hiện tại thì thầy sinh hoạt trong chùa như thế nào. Thì đó là nội dung của cái buổi nói chuyện ngày hôm nay. Thì trước hết con xin thầy cho biết thế danh cũng như là ngày tháng năm sinh và nơi sinh của thầy, thưa thầy. Vâng, thầy tên tu là Thích Trí Viên, nhưng mà tên đời là Đào Ngọc, và thầy sinh ngày 17 tháng 6 năm 1949 tại Bình Định. Thưa thầy, trước khi thầy xuất gia, xin thầy cho biết thầy xuất gia từ hồi nhỏ hay nó từ hồi nhỏ? Thưa xin cho biết là từ khoảng năm 1957. Năm 7 khi đó cũng còn chưa được 10 tuổi. Chưa. Dạ. Thưa thầy, có thể cho biết trong gia đình thầy có bao nhiêu anh chị em? Thầy có 2 người anh trai và 1 người chị gái. Những vị đó bây giờ vẫn còn sống. Vẫn còn sống. 2 ông anh thì ở Bình Định, còn người chị thầy là ở Virginia, ở Hoa Kỳ. Thưa thầy, có những kỷ niệm nào đặc biệt vui cũng như là buồn mà không thể nào quên được đối giữa anh chị em? Vâng, thì nói chung thì 2 anh của thầy và người chị của thầy rất là thương thầy khi thầy còn nhỏ. Thầy là con út. Vâng. Dạ. Thưa thầy, có cái kỷ niệm nào đặc biệt không đối với chị cũng như là anh, ví dụ bị đòn hay là bị la hoặc dạ. Khi nhỏ thầy nghĩ là chị thì hay cho thầy kẹo. Dạ. Vâng. Rồi còn đối với lại thân mẫu, cha mẹ thầy cũng rất là thương thầy. Có kỷ niệm nào không quên được không thưa thầy? Thầy thường thì ba thầy khi mà còn sống thì bao giờ thầy đi đường đó, ba thầy cũng dặn một điều là đi đường cẩn thận. Cái tiếng nói đó luôn luôn nó đi theo thầy cho đến khi thầy lớn, thầy vẫn còn nhớ tiếng nói đó. Và mẹ của thầy ấy thì những khi mà thầy có làm cái gì sai thì mẹ thầy cũng không có la rầy mấy chữ, nhưng mà chỉ có dạy dỗ nhẹ nhàng thôi. Thưa thầy, có thể cho biết nguyên do nào mà thầy xuất gia? Khi thầy nghĩ rằng thầy cũng có nhân duyên với đạo Phật, cho nên khi thầy thấy ông thầy của thầy sau này đó, thì ông đến quê hương của thầy là ông cúng. Mà khi còn nhỏ cúng vậy thì ở trên quê của thầy rất là lớn, rất là long trọng. Thì những người lớn họ mới gom đám chí nhỏ lại cho không cho nó chạy vòng nó chơi. Thì thầy là một trong những đứa chí nhỏ đó. Thì khi thầy về nhà thì cha mẹ thầy mới hỏi cho đi đâu mà khuya mới về. Thì lúc đó mặc dù khuya nhưng mà trong gia đình thầy vẫn còn ăn khuya. Thì thầy mới nói là thầy đi tới coi cúng chỗ đó chỗ kia vậy đó. Thì người anh ruột của thầy đó mới nói có lẽ là nói giỡn: "Ủa mẹ muốn đi tu à?" Thì thầy là một đứa trẻ con thì hỏi vậy thì nói lại vậy, nói dạ, chứ cũng không có ý thức rằng cái chuyện đó là nhiều ít. Nhưng mà có lẽ cái tiếng dạ đó đó nó đi theo thầy suốt, thầy nghĩ vậy. Thì sau khi mà tham dự cái buổi cúng lễ như vậy thì bao lâu
thầy bắt đầu phải vào chùa. phải khoảng cỡ chừng cả trên dưới năm. Thưa ý của mẹ thầy thì sao? Cha mẹ thầy rất là muốn. Cha mẹ thầy có cái theo đạo Phật, và khi ông nội thầy mất đó thì ba thầy có nhờ một thầy Tàu để coi cái mã của ông nội thầy đó, thì mới nói rằng sau này ông sẽ có một đứa con và đứa đó nó đi tù. Mà lúc đó thầy chưa có sinh ra thầy, thời gian lâu lắm sau thì mới sinh ra thầy. Cho nên khi nghe thầy nói câu đó thì ba của thầy nhớ lại cái điều này. Thầy có cái kỷ niệm nào của cái ngày đầu tiên thầy được gia đình dắt đến chùa? Đi bộ từ trên An Thái mà xuống cho tới Quy Nhơn. Mặc dù thầy còn nhỏ vậy mà đi bộ cũng phải mấy chục cây số. Thưa cha mẹ thầy dắt đi, đưa đi hay là cả gia đình? Không, ba má thầy thôi. Hai ông bà cụ dắt đi thôi. Vâng. Thì cái thầy còn nhớ cái cảm giác thầy khi mà bước chân vào chùa và cha mẹ đi về không? Cái khi đó thì cô biết mà, trẻ con thí dụ thích ở chùa vậy, nhưng mà nhớ trường, nhớ cha, nhớ mẹ, chừng đó thầy cũng khóc dữ lắm chứ. Sau đó ông cụ thầy ở lại chùa và an ủi mấy tháng thầy mới nín khóc. Thầy có đòi về không? Cái lúc đó kêu đòi về thì không đúng, nhưng mà nhớ lắm. Tại một đứa bé mà vô chùa ở, nó giống như một cái cây mà nó có cái thân cây, cái nhánh vậy mà nó rứt ra thì cái cây đó nó ảnh hưởng nhiều. Dạ thưa thầy, khi mà thầy đi vô chùa thì khi đó thầy cũng học cái bậc tiểu học, thì thầy thấy là thầy có tiếp tục học ở trong trường tiểu học không? Cái lúc đó thì chưa, nhưng mà học chữ Nho với lại học kinh ngay từ khi nhỏ. Mà ông ngài của thầy là cái người mà rất là giỏi chữ Nho, mà rất là giỏi đạo lý, cho nên thầy được học trực tiếp với ông ngài của thầy. Dạ. Thì khi ở trong chùa thầy có cái kỷ niệm nào đối với ngôi chùa đầu tiên mà thầy đi tu và vị thầy đầu tiên của thầy? Thầy chỉ có một ông thầy thôi, chứ không có hai ông thầy. Và thầy nhớ thì trưa đó là cả cái chú Tiêu đều ngủ trơn. Tại chùa thường trưa hay ngủ trưa. Tại ngủ trưa để cho có sức ở chiều làm việc á. Nhưng mà thầy có thói quen là không có ngủ trưa, cho nên thích ra trèo mấy cây hái trái. Thưa thầy, khi mình đi tu đó, hoặc là ở trong gia đình mà theo đạo Phật thì cũng có ăn chay không rằm thì ngày 30 hoặc mùng 1. Nhà thầy vô chùa thì phải ăn chay. Tất cả là ăn chay. Thầy có cảm thấy khó khăn? Không, trẻ con thì nó vui vẻ như vậy là bình thường. Thầy có thể chia sẻ về cái nếp sống của khi mà mình đi tu thì như thế nào? Có những cái gì khó khăn, gặp trở ngại, và có cái gì mà ưu điểm khi mà mình đi tu? Không, thầy thấy vì ông ngài của thầy là vừa là nhà Nho mà vừa là một cái người uyên thâm về đạo Phật, và cho nên trong cái sự dạy dỗ của ông ngài của thầy đó là giáo dục là chính, trên vấn đề tinh thần là chính. Cho nên khi mà được học hỏi như vậy đó thì chẳng những riêng bản thân thầy và những huynh đệ với thầy đó, ai cũng rất là chăm học, không có thể làm biếng học được. Thành ra cái đà như vậy đó rất là vui vẻ. Thưa thầy, khi ở trong chùa như vậy đó thì thầy luôn luôn ở tại Bình Định hay là ở tại Quy Nhơn? Tại Quy Nhơn. Và có di chuyển đi những nơi khác? Không, sau này thầy lớn lên đó, thầy mới đi Sài Gòn. Thưa thầy, trong cái thời gian mà năm 60, 63 đó thì thầy đã vô chùa rồi. Thầy vô từ năm 57 đó. 57. Thì trong cái biến động của thời cuộc 63 là lúc đó là thầy ở Quy Nhơn. Thì tình hình chùa lúc đó như thế nào? Và thầy khi đó cái thời khóa biểu để học tập, tu tập có bị xáo trộn hay không? Thấy cũng có vẻ thường. Thầy nghĩ gì về cái biến động của năm 63? Câu hỏi đó thì thầy cũng nhớ lại hôm trước thì trong cái lễ mà tưởng niệm cố tổng thống Ngô Đình Diệm đó thì cũng có hỏi thầy để phát biểu chuyện này, và thầy cũng nói là
Mặc dù qua khoảng 40 mấy năm nhưng vẫn còn một số các anh em, một số các quý vị mà tập trung ở đây để tưởng nhớ cái ngày qua đời của cố Tổng thống Ngô Đình Diệm, thì thầy nghĩ rằng cố Tổng thống Ngô Đình Diệm phải có một cái gì hay đối với quê hương đất nước, và có cái gì hay đối với nhiều người, cho nên qua 40 mấy năm trời như vậy mà vẫn còn có người là tưởng niệm như vậy. Thì thầy thấy với tư cách là một người tu hành, thầy nhìn cái sự việc xảy ra năm 63 như thế nào? Bây giờ mà nếu nhìn lại thì nó khác với cái lúc đó. Thì bây giờ thôi. Thì đó, cái tinh thần của thầy vừa trả lời với cô là như vậy. Thưa thầy, thế thì trong cái đương nhiên là nếu mà sống ở ngoài đời đó thì cũng có những cái đóng góp cho đất nước trong những cái lúc mà biến động ở trong đất nước. Thì thưa thầy, con hiểu là khi mà đi tu mình cũng có một cái sứ mạng để hướng dẫn tinh thần cho chúng sinh. Thì thưa thầy, trong cái thời gian mà cộng sản đánh Tết Mậu Thân năm 68 thì khi đó cái sinh hoạt của chùa như thế nào, và cái tinh thần của những người như các thầy, các đại đức đó, thì như thế nào, và cách hướng dẫn người dân hay là đệ tử Phật tử như thế nào? Thì khi mà Mậu Thân năm 68 thì thầy vẫn còn là ở Quy Nhơn. Ở tại Quy Nhơn khi đó có bị hư hại gì không? Dĩ nhiên là chiến tranh là phải có nhiều cái hư hại. Và trong cái lúc đó thì như thế nào? Thì thấy Cộng sản nó có chạy của chùa không thầy? Ở Quy Nhơn lúc đó là nó có vẻ nó yên hơn các nơi khác. Có cộng sản chạy của chùa không? Thưa không. Dạ, cũng đỡ phải không thầy? Vâng. Và Phật tử ở nơi đó có bị xáo trộn nhiều không thầy? Thì trong chiến tranh mà cô biết mà người Việt Nam của mình họ hiếu hòa, mà một cuộc chiến tranh mà xảy ra thì ai họ cũng bồn chồn, ai họ cũng lo lắng. Vâng. Khi đó thì sinh hoạt Phật sự ở tại Quy Nhơn như thế nào, có bao nhiêu chùa và cái sinh hoạt như thế nào? Ở Quy Nhơn thì có nhiều chùa lắm, có nhiều ngôi chùa hàng mấy trăm năm lận, cho nên nói chung thì người Phật tử họ cũng tranh vấn đề tu học. Vâng. Cái đó thì Đại lão Hòa thượng Thích Huyền Quang có ở tại Quy Nhơn không? Không, ở Sài Gòn. Cái đó ngài ở Sài Gòn. Vâng. Ngày 30 tháng 4 năm 75 thì thầy ở đâu? Ở Sài Gòn. Ở Sài Gòn. Lúc đó thầy là thầy trụ trì ở chùa Tự Tông ở Ngã Tư Vĩ Hiện. Tình hình lúc đó như thế nào? Thầy có thể kể lại. Thì cái trước đó một hai hôm á, thì thầy với một số các Phật tử á, lên ở trên Vĩnh Nghiêm. Chùa Vĩnh Nghiêm. Thì bữa trưa đó thì hồi trưa xế thì mới nghe cựu đại tướng Dương Văn Minh đọc lên đầu hàng cách sau đó vậy. Và chiều đó thì trưa đó hay chiều gì đó một chút thì thấy trực thăng nó bay từ ở đâu ngoài xa nó bay tới, mà nó bay cao lắm cơ. Thì lúc ở Sài Gòn cô biết mà rất là đông người, và sau đó thì có cái anh Phật tử đến chở thầy về chùa. Thì là cũng trong cái buổi chiều đó thôi thì thầy thấy giờ là chiến tranh mà bao nhiêu cái sự đổ nát. Và khi đó thì ở trong chùa như thế nào? Thầy có nghĩ, thầy thấy dân chạy ra biển rồi cái thầy nghĩ như thế nào? Cô biết mà vào cái sau 75 đó nó có nhiều cái khó khăn lắm. Rất là nhiều đó. Chùa thì nó nằm sát với trường, nên nó hư hại chứ. Nằm sát với trường luôn. Cái chùa Từ Tông đó nó nằm sát với trường. Rồi sau cái ngày 30 tháng 4 đó thì thầy còn ở lại trụ trì trong chùa. Đúng rồi.
Rồi thì chùa có bị mấy người mới, chính quyền mới họ làm khó dễ như thế nào không thưa thầy? Nói ngay thì những người mà họ đến Sài Gòn đó có lẽ họ cũng được huấn luyện cách sau đó, cho nên nó không có gắt cao cho lắm. Chưa. Theo thầy nghĩ vậy. Rồi khi đó trong chùa có bao nhiêu vị, chỉ có thầy hay? Thầy với các thầy nữa chứ. Các thầy nhỏ lớn khoảng 5-7 vị. Và tất cả đều còn ở lại hết. Còn ở lại. Khi đó thì thầy có nghe tin của các chùa khác ở khắp nơi, hoặc là Đại Lão Huyền Quang, rồi thầy Quảng Độ, thầy có nghe được tất cả tin tức của các vị đó như thế nào không? Liên lạc như thế nào? Nói ngay thì lúc đó thầy cũng làm việc cho giáo hội, không phải chỉ có làm thầy trụ trì ở trong chùa đâu, làm việc giáo hội. Thành ngay lúc đó nói ngay thì các thầy nói chung cũng đều lo cho cái việc Phật sự. Thưa thầy, từ Quy Nhơn vào Sài Gòn năm nào? Cuối năm 69. Thưa thầy có nói là thầy cũng giữ một cái trách vụ ở trong giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống Nhất. Đúng rồi. Thầy trách nhiệm nó như thế nào? Lúc đó thì thầy vừa làm thầy trụ trì và làm phó ban đại diện quận, rồi trưởng ban giáo dục, nói dùng cái chữ là đại quỹ đó, tức là trưởng ban giáo dục giáo hội ngoại thành. Thì khi mà cộng sản vào rồi đó, thì cái sinh hoạt của chùa có như cũ không, hay là lúc thì nói chung thì thầy với hầu hết các thầy mà quen biết với thầy đó đều cố gắng làm chân Phật sự, không vì bất cứ một giai đoạn nào hay thời gian nào hay như thế nào mà ngưng. Các thầy vẫn tiếp tục mà làm việc một cách rất là bình thường, không bị ngăn cản, không bị chính quyền mới ngăn cản. Riêng bản thân thầy thì thầy không thấy nhiều cái chuyện đó, nhưng mà không biết những vị khác thì sao thì thầy không biết. Nhưng mà nói chung là rất là cố gắng làm việc. Thưa thầy, là một vị tu theo Phật giáo và còn sinh hoạt ở trong giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống Nhất, thầy nghĩ gì khi cộng sản chiếm miền Nam và thống trị cả đất nước? Thầy nghĩ là thiệt tình mà nói đó, đứng về phương diện một không phải chỉ là tu sĩ hay một người cũng vậy. Cái quê hương Việt Nam của mình gần giống như là bị động chứ không có là chủ động. Thành ra những cái thế lực chính trị đó là họ là cái gốc, mà quê hương Việt Nam mình chỉ là cái ngọn thôi. Thành ra những cái trận gió mà về chính trị, về chiến tranh này nọ là người Việt Nam mình hứng chịu hết. Thành ra thầy nghĩ đó cũng là một cái điều mà nó không may mắn cho cái người Việt Nam mình nói chung là như vậy. Thành ra nhiều khi mình đứng mình chỉ thấy cái sự việc nó xảy ra, mà cái đó nó không nằm trong cái tầm tay của người Việt mình được, mà nó nằm từ những cái thế lực bên ngoài. Theo thầy thì thầy thấy nó như vậy. Thưa thầy, như thầy vừa mới chia sẻ đó là riêng cá nhân thầy thì chưa thấy những cái người mới của chế độ mới áp lực mạnh cái việc mà Phật sự của thầy. Thưa thầy, lý do tại sao thầy rời khỏi đất nước? Khi đó thì cái chuyện mà vượt biên đó, Covid mà, thì gần giống như là cá ngày nào ai cũng nói. Và ít hay nhiều mình vẫn cảm thấy rằng cái chuyện mà mình đi ra nước ngoài để làm việc Phật sự đó, để mê mang đó, đó là cái điều rất là tốt. Đó là cái ý nghĩ mà thầy đã nghĩ vào cái thời điểm đó. Rồi cái ý niệm nhan nhúm mà vượt biên nó đã có từ lúc nào? Bây giờ kể câu chuyện vui vui cho cô nghe nó như thế này. Thầy là làm thầy trụ trì, cho nên nhất là các thầy lại biết coi ngày giờ, biết coi hay dở tốt xấu, rồi
đi được hay không này nọ. Gần như là cả ngày lúc nào thầy cũng thấy mấy người vô hỏi thầy cái chuyện đó, và cũng rất nhiều lần cũng có những người vô mà thì đi nữa. Rồi cái lúc đó để coi đó thì thầy cũng giống như bao nhiêu người khác á, là muốn sẽ đến một cái quê hương có nhiều tự do như nước Mỹ, sẽ có nhiều cơ hội để mà mình làm Phật sự, mình phát triển. Nó như vậy. Thưa thầy, thầy có thể kể một hay là hai hay là một vài cái ví dụ nó chứng tỏ là cái việc mà thực hành Phật sự của thầy bị ngăn cản bởi cái chế độ mới, khiến cho thầy cảm thấy là nếu mà mình ở trong nước mình không thể nào mình làm hết được cái chu toàn được cái trách nhiệm Phật sự của mình. Cái ý nghĩ của thầy á, là nó như thế này, như nãy mà thầy trình bày đó, bất cứ trong trường hợp nào, cái hoàn cảnh nào, không phải chỉ bản thân thầy và các thầy vậy rất là cố gắng làm Phật sự, nhưng bên mặt đó mình vẫn thấy á, là nếu mà mình ra nước ngoài mà được đó để làm Phật sự đó thì có nhiều cái cơ hội mà mình đóng góp cho cái việc mở mang Phật pháp hơn. Thầy nghĩ giống như giờ ngày xưa đạo Phật từ bên Ấn Độ qua tàu từ Ấn Độ qua Việt Nam, thì các thầy đến đây mở mang Phật pháp ở Việt Nam. Bây giờ các thầy mà từ bên Việt Nam mà nếu mà được sang Mỹ thì cũng có cái cơ hội mà mở mang Phật pháp như vậy. Đó là cái ý nghĩ của thầy lúc đó. Thưa thầy, có một câu hỏi xin được gửi tới thầy, đó là nếu tất cả quý thầy và quý cha, quý vị lãnh đạo tinh thần các tôn giáo cũng nghĩ là đi ra nước ngoài thì mới mở mang thêm được Phật sự hoặc là đạo của mình, thì những người ở lại Việt Nam sẽ không có những vị lãnh đạo tinh thần coi sóc họ, thì thầy nghĩ như thế nào? Theo thầy nghĩ đặt trường hợp chữ nếu thì cái chuyện có thể có và có thể không. Nhưng mà trong cái thực tế đó thì cái số người mà đi được á, thì rất ít so với số người mà còn ở lại. Bây giờ thì thầy có thể kể cho con cũng như là một số sau này các em sinh viên có thể nghe được cái chuyến đi vượt biên của thầy nó như thế nào. Cũng vui. Thì cái lúc đó thì một buổi chiều đó thì thầy mới đi thì ra tới Hải Sơn á. Xong rồi lúc đó là năm nào và ngày nào? Năm thì thầy nghĩ rằng năm 80 á, mà tháng 6 năm 80. Thì ra Hải Sơn thì có người dắt thầy đấy, dắt đi cứ lội theo cái đường mà đi ban đêm vậy. Họ dắt đi đâu thì đi theo đó là khoảng cỡ chừng 6 tiếng ngộ. Thì buổi sáng đó thì gần sáng rồi thì mới lên một cái chiếc ghe nhỏ mới chở tới một cái ghe lớn, rồi mọi người lên ghe lớn đó là nó nặng quá, cái chiếc ghe đó nó chạy ra không được, rồi mấy anh em mới xuống đẩy cho ghe nó chạy ra. Thì lúc đó chạy ra có lẽ chắc trời hơi sáng rồi, cho nên những người họ gác họ cũng mệt quá, họ không để ý nữa, thì mới đi ra tuốt ra ngoài đường đó. Thì đi như vậy khoảng sóng to gió lớn lắm, có nhiều lần thì phải cầu nguyện nhiều. Và riêng thầy biết rằng là mình đi qua được, tới nơi tới chốn được, nhưng mà phải là 7 ngày 7 đêm như vậy. Cái lần cuối cùng là cái ngày cuối cùng là được tàu cái cơ quan mà nó làm lấy dầu ở dưới biển ấy, cơ quan đó là giữa Malai và Mỹ, nó vớt được. Sau đó đến Pulau Pidong thì coi như là 8 ngày 8 đêm đó. Nhưng mà thực sự mà ở trên ghe không là 7 ngày 7 đêm. Nếu cái lần đó mà không có gặp được cái chiếc tàu đó mà họ cứu vớt đó, thì là chắc là chiều đó là gió cấp 7 cấp 8 là phải là chìm ghe đó. Có lẽ là cũng nhờ ơn trên che chở mà đã vượt qua được. Thì ở bên
Pulo Vi Đông khoảng cỡ chừng 8 tháng đấy. Thì đúng ra là thầy sẽ được đi Canada, và họ nói là bên đó là thiếu các thầy, người Việt cũng đông, thì họ mời một số các thầy đi, nhưng sau họ chỉ nhận mình thầy, chừng họ đưa thầy qua bên Sangipice đó, họ mới coi lại hồ sơ là họ thấy thầy có một bà chị ruột ở bên Mỹ này, thì bà cũng đi vượt biên. Thì sau đó họ trả là thầy lại cho cao ủy, và cao ủy gọi thầy lên là hỏi giờ có chịu đi Mỹ không, thì nói được. Rồi phải đoàn Mỹ họ lên là phỏng vấn thầy trở lại, rồi họ cho thầy đi Mỹ. Thưa thầy, trong cái chuyến đi cái ga đó, kích thước của cái ga bao nhiêu và bao nhiêu người? Chiều dài khoảng 13 thước là cùng. Chiều ngang ở chỗ mà lớn nhất là khoảng cỡ chừng 2 thước mấy 3 thước. Một lốc thôi. Một lớp thôi. Và bao nhiêu người ạ? 64 người, cả đàn bà, trẻ con, người lớn. Thưa, trong chuyến đi đó là có bao nhiêu thầy? Có thầy với một thầy nữa. Một thầy nữa. Và phái đoàn Canada khi mà phỏng vấn thầy có nhiều trở ngại không? Không. Tôi chỉ có chuyện mà khi mà qua để chờ nắng ấm ở Canada lạnh đó, thì họ sẽ bóc thầy cho thầy qua lên trại chuyến tiếp Sangipice rồi chỉ chờ lên máy bay thôi. Nhưng mà họ coi lại hồ sơ, họ thấy thầy có người chị ruột ở Mỹ, mà lúc đó là ưu tiên 1, tức là được đi Mỹ chứ không đi nước khác được, đoàn tụ gia đình đó. Đó là lý do đó, thành ra họ mới chuyến thầy qua lại cho cao ủy. Rồi lại qua cái buổi phỏng vấn với lại cao ủy Mỹ. Có lẽ vậy. Thì trong cái buổi phỏng vấn nó có gặp gì trở ngại không? Không, họ chỉ hỏi tại sao không đi nước tôi, tức là Mỹ đó. Thầy mới trình bày lý do như vậy. Xong họ nói bây giờ có đi không, thầy nói đó đi. Vậy thôi. Rồi thầy ở Sangipice bao lâu? Cả thầy theo thầy nghĩ khoảng chắc là 2-3 tháng vậy. Rồi khi thầy tới Mỹ thì tới tiểu bang nào đầu tiên? Virginia, chỗ chị thầy. Chỗ chị của thầy. Và khi tới đó thì thầy đến chùa ở ngay hay là ở với khi đó thì thầy đến nhà bà chị khoảng cỡ chừng một tuần thôi. Nhưng mà khi mà thầy xuống máy bay đó, thì bà chị thầy ra đó, đồng thời có một ông thầy khác ở một ngôi chùa khác, họ mới đến, họ đoán ông thầy nào đó, thì họ lại tình cờ họ gặp thầy, họ mới hỏi, rồi bà chị thầy mới cho số điện thoại, về cái họ mới gọi xong rồi cái hội Phật giáo bên Cali đó, họ mới mời thầy qua. Thì thầy chỉ ở DC Virginia khoảng 1 tuần thôi, thầy qua Cali, thầy trụ trì chùa Trúc Lâm Yên Tử. Rồi thầy ở Trúc Lâm bao lâu? Chắc khoảng cỡ chừng ở Cali khoảng cỡ chừng mấy tháng này. Tức là thầy tới Mỹ năm 80 phải không? Tháng 81. Thầy đi 80 nhưng mà thầy qua Mỹ là 81. Thầy qua Mỹ năm 81. Thì thầy chỉ ở Virginia có 1 tuần lễ thôi, rồi sau đó tới California. Tới California và thầy sinh hoạt Phật sự ở tại chùa Trúc Lâm. Thầy có thể cho biết trong cái thời gian Phật sự ở đó bao lâu và có những sinh hoạt gì đặc biệt? Thầy nghĩ cũng thông thường thôi, chỉ có tụng kinh niệm Phật vắng vậy. Cái thời gian đầu tiên đó khoảng năm 81 thì người Việt Nam mình cũng vừa mới tới đó, định cư chưa được bao lâu, thì thầy thấy cái tinh thần Phật tử ở tại đó như thế nào? Và ở đó có nhiều chùa lúc đó không? Vào lúc đó chắc chưa có nhiều chùa đó, không có nhiều như bây giờ đó. Thì thầy thấy họ cũng giống như các Phật tử bên Việt Nam ấy. Rồi lý do tại sao thầy đi tới đây? Lúc đó thì thầy có một người bạn cùng tu khi nhỏ, thì trí Trức đó. Thầy học bên Nhật, nhưng mà khi mà còn nhỏ thì thầy có biết nhau. Nếu mà trong đạo thì thầy là vậy em của thầy. Nên thầy đến Colorado này làm Phật sự, nhưng mà thầy muốn đi công việc Phật sự khác của thầy, cho nên thầy mới mời thầy qua đây. Và cái Hội Phật giáo Việt Nam Colorado, tức là bây giờ là
hồi đó chùa Từ Phong, thì bây giờ đổi ra là chùa Như Lai đó. Thì thầy qua đó hướng dẫn Phật sự khoảng mà hội Tống hội Phật giáo Việt Nam thầy Hoa Kỳ cử thầy qua đó, thì thầy qua đó làm việc Phật sự khoảng đến năm 87, không mấy năm. Rồi sau này thầy mới xuống lập Phật học viện Budi Đạt Ma đây với chùa A Di Đà đến Denver. Thưa thầy, sau khi thầy định cư ở đây rồi thì nhìn lại ở Việt Nam, thầy thấy cái tình trạng của thầy Hòa Thượng Thích Quảng Độ như thế nào? Như thế này, năm 87 thì thầy có về Việt Nam, và thầy có đến thăm ngài Huyền Quang mấy lần, và thầy có đến thăm ngài Quảng Độ một lần. Khi đến thăm ngài Quảng Độ thì thầy khi đó có một số các thầy đó qua bên Mỹ này thăm, và các thầy đó cũng quen với thầy. Năm 2006 thì thầy mới nói là tôi có cái ước muốn là được về thăm ngài Huyền Quang với ngài Quảng Độ một chuyến. Chừng khi Việt Nam thầy cũng nhắc các thầy lại cái điều đó, rồi cũng chính các thầy bên đó thì mới đưa thầy đến thăm ngài Huyền Quang ở tu viện Nguyên Thiệu. Thầy đến thăm 2 lần, và 2007 một lần, 2008 2 lần. Rồi khi ngài Huyền Quang mà viên tịch để chính thầy có về thọ tang 2008. Và 2007 khi mà thầy đến thăm ngài Quảng Độ đó thì thầy mới tới đó, thì thầy thấy các anh em làm việc ở đó. Thầy nói giờ tôi muốn đến thăm ngài Quảng Độ. Thì mấy anh em nói là sao thầy cũng quên mất, nhưng đại khái là thầy không có vô tâm được. Thì thầy mới hỏi mấy người quen đó, bây giờ làm sao chứ tôi tới thăm ngài một tí. Thì mấy người đó nói thôi thầy tới ngoại giao mấy người quen này nọ, chứ còn tôi thì cũng bằng chân đó chân kia đây. Rồi sau thầy mới nói với một ông thầy quen với thầy đó, bây giờ làm sao mà thầy dắt tôi đến thăm ngài Quảng Độ một chuyến đây. Rồi ông thầy ông nói nếu cái gì thì thầy cho thống quá không được. Thầy nói có gì đâu, tới thăm sức khỏe của ngài, bởi vì trước kia là các ông ngài là hàng giáo phẩm lãnh đạo của giáo hội trung ương, thì thầy có làm việc qua trong thời gian cũng phải ít nhất là 5 năm. Vâng, thì thầy đến thăm sức khỏe. Thì khi lần đó là ông thầy đó đến dắt thầy đó, thì thầy mới vô thăm được. Thì khi vô thăm thì gặp ngài Quảng Độ. Thì cái khi mà thầy trụ trì tự thân đó thì ngài Quảng Độ có đến đó ít nhất là 2 lần, và ngài Huyền Quang đến đó cũng ít nhất là 2 lần hoặc 3 lần. Và đại lão Hòa Thượng Trí Hải từ miền Bắc vào đó, tức là bậc thầy của ngài Quảng Thạc, bậc thầy của ngài Quảng Độ đó, thì có đến đó 1 lần, chính thầy thì mời. Và nhân đây thì mới nhớ lại là khi thầy xuống chùa An Lạc của Hòa Thượng Quảng Thạc ở dưới quận Nhất để đón ngài Trí Hải lên đó, thì ngồi trong xe taxi đó, thầy mới hỏi ông ngài là theo ngài đó, Phật sự như thế này đó thì ngài thấy như thế nào. Thì ông ngài vì ông vào miền Nam đó, được tiếp đón rất là long trọng, thì ngài mới nói là được như thế này ít nhất là 40 năm, dùng chữ ít nhất là 4 năm, thầy còn nhớ câu nói đó. Đó, thì khi mà gặp ngài Quảng Độ thì ngài có hỏi thầy một câu như thế này: thầy đi qua bên Mỹ lâu vậy, và bây giờ thầy về Việt Nam đó, thầy thấy thế nào? Thì thầy cũng nói thật là quê hương của mình có tiếng nhưng mà cũng không có nhiều lắm. Nhưng mà bây giờ điều này là điều mà tôi thấy là bây giờ từ thành thị, từ nông thôn nơi nào mình thấy cũng có điện.
đường xá những cái nơi nông thôn đó là cũng có sửa sang trở lại, đi nó cũng đỡ. Và thầy cũng có nói là thầy có đi khắp cả Nam Trung Bắc. Thì có sao thì thầy nói làm vậy. Và thầy thấy cái tinh thần của Ngài Quảng Độ đó, thì từ cái lúc mà thầy có làm việc và đến khi thầy về thăm Ngài cũng không giống vậy. Nói chuyện khoảng 30 phút thì ông thầy vẫn cũng đi với thầy đó. Nói thôi giờ có ba việc Phật sự bận, thôi giờ mình cứu về. Thì lúc đó thầy cứu Ngài thầy về. Và vâng, thì vậy. Nên Ngài cũng nói chuyện cũng vui, mà nói chung thì cái tinh thần của ông Ngài thì vẫn vậy, và vẫn khỏe mạnh vào cái 2007. Rồi đến ngày Huyền Quang thầy đến thăm thì có bị ngăn cản không? cái khi thầy đi, vì thầy đi với một vị thầy ở Bình Định, cho nên là cũng có cái sự quen biết, cho nên thầy đến thăm trực tiếp. Và khi mà nói tên á thì ông Ngài nói biết, nhưng mà người thì nhận ra, tại từ 30 năm trời mà đâu có ngắn. Nhưng mà kể lại ngôi chùa thầy trụ trì thì ông Ngài cũng nói rất là rõ ràng mọi thứ quê của thầy, thì ông Ngài cũng nhớ rất là rõ, tại ông Ngài cũng vẫn là người Bình Định. Và đó là lần thứ nhất 2007, 2008 thầy đến thăm ông Ngài được đến 2 lần. Rồi cũng trong 2008 đó và ông Ngài cũng viên tịch á, thì thầy cũng về thọ tang được. Và từ năm 2008 cho tới bây giờ thầy có về lại Việt Nam? Có. Vâng. Thưa, khi mà về như vậy đó thì thầy có gặp trở ngại gì không? Riêng thầy thì bình thường. Và thầy về thì có thăm lại chùa cũ? Năm 2008 thầy có về lại chứng minh Đại lễ Phật Đản ở chùa Từ Tấn, ở chùa cũ thầy đó. Và vâng, thầy thấy Phật tử như thế nào, tinh thần như thế nào, và chính quyền địa phương người ta có làm? Không, thầy thấy lúc đó thì cũng có mời thầy phát biểu. Tại thầy là ông thầy trụ trì cũ ở đó mà. Các thầy trụ trì bây giờ đó là khi thầy trụ trì đó là từ ngoài Trung, ngoài Huế vô xin ở thầy cho ở đó. Rồi sau này thầy đó lên làm trụ trì, thì cho nên có những cái sự quen biết nhiều như vậy đó. Các Phật tử hầu hết là mới cũng có, cũ cũng có, rất nhiều người còn biết thầy. Cho nên bữa thầy ngày xưa đó có làm một cái bông sen ở đó mà giờ vẫn còn cái bông sen đường kính 5 thước đó, Phật Bà đứng trên đó. Thì thầy mới dặn thầy trụ trì đó và các quý vị đó làm gì làm á, cho cái hồ sen này là không có đụng. Tại khi đào hồ sen đó chính thầy đào, và có 3 cái mạch nước như vậy, cho nên thầy mới nói đó là long mạch. Đó là cái lộc của chùa, cái lộc của các thầy và cái lộc của các Phật tử. Bữa đó thầy thấy có các sơ đến dự, mặc cái đồ tu ở ngoài đàng hoàng, thầy thấy rất là đông. Đông cái chùa Từ Tân bữa đó thầy nghĩ cũng tới cả 1000 người. Thầy không có đếm được, nhưng mà thầy thấy đông lắm. Vâng. Thưa thầy, trong những năm gần đây đó thì Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống Nhất ở tại hải ngoại đã có một sự chia sẻ. Thầy nghĩ như thế nào về việc đó? Sự thực ra thì như lúc đầu thầy có nói là thầy làm việc với Tông hội Phật giáo Việt Nam thời Hoa Kỳ từ năm 81 cho đến bây giờ là đúng 30 năm. Thầy làm việc với Hòa thượng Mạng Giác, với các thầy. Thành ra những cái khi lúc mà thành lập đó thì số năm 92 đó thì số các thầy hầu hết là quen biết với thầy, hoặc là những người bạn đồng tu hay là đồng làm việc thì có đến Colorado đây mời thầy. Nhưng mà thầy có hỏi các thầy mấy câu như thế này: bây giờ mình đã có cái tổ chức Phật giáo rồi, bây giờ nếu làm thêm nữa đó thì cũng được chứ không phải là không. Vì đó cũng nước Mỹ tự do mà, đâu có sao đâu.
Nhưng mà theo tôi đó thì tôi đã làm việc với Tông Hội Phật giáo, thì tôi làm việc một tổ chức này thôi. Và hơn nữa ngôi chùa này nó cũng có cái pháp lý mà để làm việc. Vậy thôi thì cảm ơn quý thầy. Rồi còn cái sự mà chia làm hai đó thì cái việc nó diễn ra như thế nào thì riêng bản thân thầy không được biết, tại thầy không có làm việc trong tổ chức đó. Nghe thì có nghe, chứ mà còn biết rõ thì không có thể biết cái trường hợp đó nó như thế nào. Thầy có thể nói rõ hơn về những cái mối liên hệ giữa Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại Hoa Kỳ và Giáo hội Phật giáo Việt Nam thống nhất tại Hoa Kỳ? Tổng hội Phật giáo. Tổng hội Phật giáo, dạ. Cái Tổng hội Phật giáo thì sự thực ra nói chung cái vấn đề mà sinh hoạt Phật sự á, là đặt trên cái nền tảng là phát triển Phật sự thôi là chính, còn những cái vấn đề khác chỉ là vấn đề là phụ thôi. Thì cái Tổng hội Phật giáo đó là trước là Ngài Thiên Ân thành lập, lúc thầy chưa có qua, thì khi mà thầy qua đó thì đến năm 81 đó, đó mới là cái đại hội chính thức lần đầu. Và trong cái cơ cấu tổ chức của giáo, lúc đó là thầy là giảng sư của tổng hội đó, thì những việc Phật sự nó cũng thường nó đều và nó phát triển đều trong các tiểu bang, rất nhiều tiểu bang. Thì Colorado là một trong những tiểu bang mà có làm việc với Tổng hội Phật giáo Việt Nam tại Hoa Kỳ. Thì bây giờ quý thầy rồi có thêm một giáo hội nữa, thì đa số các thầy đã quen biết với thầy, như là Ngài Hội Giác ở trước là chủ tịch hội đồng điều hành của Tổng hội Phật giáo Việt Nam tại Hoa Kỳ. Rồi sau đó Ngài ra đây tổ chức Giáo hội Phật giáo Việt Nam thống nhất, thì Ngài là chủ tịch hội đồng điều hành. Hôm lễ rước Phật Ngọc ở Hiếu Tinh á, chỗ Tô Đình Minh Tiên Quang, thì thầy có ghé lại thăm Hòa thượng Hội Giác. Vâng. Thưa thầy, trong thời gian mà thầy ở Mỹ để mà truyền bá đạo Phật, thì thầy thấy là cái giới trẻ Việt Nam của mình có gia tăng hay không để trở thành những Phật tử của chùa? Cái câu hỏi đó thì cũng là câu hỏi mà thầy và các thầy luôn luôn suy nghĩ. Giống như là tre tàn thì măng phải mọc, nhưng mà cái xã hội Mỹ này là xã hội tự do, và cái chủ nghĩa cá nhân cũng nhiều. Rồi cái sinh hoạt Phật sự đó thì nó giống như là nó mang cái tính cách là giống như truyền thống. Trước một cái xã hội mới, một cái văn hóa mới, một ngôn ngữ mới, một đời sống mới, nó giống như là một cái sự giao thoa, một cái sự là giống như là mình phải làm việc như thế nào đó để mà cho nó thích hợp được. Thành ra thầy thấy là cái giới trẻ thì ít chứ không có nhiều được, nhưng mà giới trung, giới già thì có nhiều hơn. Nhưng mà rồi lần các quý vị thì ví dụ già đi rồi cũng qua đời, rồi thầy thấy là giảng diễn cũng có, sinh hoạt Phật sự cũng có, nhưng mà hành nặng về cái chữ hiếu là nhiều hơn. Thầy thấy không lầm thì hầu hết các cái sinh hoạt Phật sự ở nước Mỹ này nó cũng giống cái truyền thống của cái cách làm việc của bên Việt Nam. Thưa thầy, ở tại nước tự do như thế này đó thì các tôn giáo mình có tự do tôn giáo, tức là giới trẻ, tức là tất cả mọi người có quyền chọn cái tôn giáo cho mình. Có thể ở trong gia đình bố mẹ là đạo Phật nhưng mà con sẽ chọn Thiên Chúa giáo. Thì con thấy là đương nhiên là các vị lớn tuổi sẽ đi chùa, tại vì quen rồi, mình là đạo Phật mình đi chùa. Nhưng mà có thể là gia đình có thể khuyến khích con nên đi chùa, nhưng mà bên chùa, như bên quý thầy có một cái chương trình nào không để có thể hấp dẫn được giới trẻ để họ hiểu về giáo lý của đạo Phật và họ sẽ trở thành một Phật tử? Theo thầy nghĩ đa phần các thầy các cô bây giờ một mặt thì họ giữ theo cái tiếng Việt, mặt nữa thì họ cố học hỏi về
về Anh ngữ và cái phong tục tập quán mới thì cũng giảng duyển khuyến khích để cho các em nhỏ nó hiểu được đạo Phật, nó cơ hội nào nó đến thì cũng giảng dạy cho nó được, nói cho nó được, nó hiểu được. Đó là những cái mà băn khoăn và hy vọng rằng là có cái cơ hội mà các em nó hiểu được đạo Phật, sau này nó sẽ phát triển lên như vậy. Thưa thầy, bây giờ thầy đang ở trên, thầy là thầy trụ trì của chùa Như Lai phải không ạ? Nghe không? Đó là ngày xưa là thầy là lãnh đạo tinh thần và trụ trì là cái chùa Từ Phong, là cộng đồng Phật giáo Việt Nam Colorado. Thì sau này cái chùa Như Lai là đổi tên của cái chùa Từ Phong qua chùa Như Lai, tức là thầy trụ trì như vậy là hơn 5 năm. Rồi sau này thầy mới thành lập cái Phật học viện Bodhidharma ở Aurora, cái địa chỉ có đó. Thưa thầy, thì trong cái Phật học mà Aurora đó, để mà làm sao để có giới trẻ tin vào giáo lý của Phật, nhưng mà giới trẻ thì nói tiếng Việt đã khó, mà giáo lý Phật mà nói theo tiếng Phật, tiếng Việt nữa các em rất là khó hiểu. Thầy có nghĩ tới, hoặc là ở nơi mà thầy trụ trì đó có những cái sách vở Phật pháp bằng tiếng Anh, hoặc là có những cái buổi giáo lý bằng tiếng Anh, hoặc là gia đình Phật tử ở nơi đó có cái chương trình để nói chuyện với giới trẻ bằng tiếng Anh về giáo lý của đạo Phật? Riêng bản thân thầy thì thầy cũng tốt nghiệp ở CU Boulder đó, thì tốt nghiệp cái văn bằng triết học và văn bằng tôn giáo học và văn chương Trung Hoa, tức là thầy tốt nghiệp 3 cái văn bằng đại học như vậy. Và cũng có những cái buổi, những cái lúc mà nói bằng Anh ngữ cho các cháu. Và trong những thời khóa tụng kinh á, là thầy cũng có đọc một bản kinh Bát Nhã bằng Anh ngữ, cho dù chỉ nếu mà người Việt Nam đến cũng đọc cho họ quen, còn những người Mỹ thì có nhiều cơ hội mà để giúp cho họ. Cho nên một mặt là giữ cho người Việt, mà một mặt là không phải chỉ có các em nhỏ người Việt mà phát triển cho cái người bản xứ. Cho nên cái Phật học viện của thầy nó có cái tên anh rapid là Congregation of Vietnamese and American Buddhists in the USA. Thưa thầy, khi thầy mới nói là có một số những vị người bản xứ họ tới chùa, tới Phật học viện của thầy, có đông không thưa thầy? Nó cũng không đông lắm nhưng mà cũng hay có. Và thầy cảm thấy là khi mình giảng giáo lý của đạo Phật bằng tiếng Anh đó, thầy có cảm thấy nó có đầy đủ hay không? Theo thầy nghĩ tiếng Việt của mình thì nó đậm đà hơn chứ. Vâng, thầy cũng biết được mớ tiếng Pháp và cũng biết được mớ tiếng Tàu, tại thầy học và thầy tốt nghiệp mà. Nhưng mà tiếng Anh thì mình báo rằng mình biết nhiều thì cũng không dám đâu. Nhưng mà mình vẫn cố gắng. Và mình ở đây cũng khoảng 30 năm rồi, từng là tốt nghiệp rồi. Thì dĩ nhiên mình cũng nói được một số, nhưng mà không thể nào nó chuyên chớ được như là cái tiếng Việt. Nhưng mà thôi thì bây giờ đây là quê hương mới, thì nó cả việc mà cả tiếng Anh như vậy. Cho nên mục đích ở đây rồi người Việt Nam của mình, theo thầy nghĩ nó như là một một cái giọt nước ở trong cái bể đại dương như vậy. Thế nào rồi nó cũng hòa tan, cho dù mình muốn không muốn nó không như vậy. Cho nên bản thân thầy hay là một số các thầy các cô đó mà làm việc Phật sự vẫn có cái nhìn đó, là rồi đây nó sẽ trở thành Phật giáo Mỹ. Chỉ Việt Nam nếu còn nó chỉ là cái hoài niệm trong quá khứ, cũng giống như các thầy từ Ấn Độ mà qua Tàu, từ Ấn Độ mà qua Việt Nam, cuối cùng rồi cũng Phật giáo Việt Nam, mà Phật giáo Tàu chứ đâu có còn Phật giáo Ấn Độ nữa. Bây giờ mình ở đây mấy mươi năm, nhưng mà rồi thầy cũng qua đời, thế hệ trước cũng qua đời, thế hệ sau nó sẽ lớn lên đây á, thì theo phong tục tập quán ngôn ngữ cách sống ở đây là theo Mỹ. Nhưng mà mình cũng rất là hài lòng, rất là ưng bụng, là bởi lẽ là đây là một đất nước có tự do, cơ hội và sáng tạo. Cho nên đạo Phật không có đi ngược với cái sự tiến của loài người, nhưng mà đóng góp với cái sự tiến của loài người bằng một cái mà đạo Phật có thể có làm được. Thưa thầy, thầy nghĩ gì về cái nước Việt Nam của mình hiện tại bây giờ không có tự do dân chủ? Wow, thì nói nghe như hồi nãy mà thầy đã có nói đó, những gì mà diễn biến trên đất nước Việt Nam của mình á,
gần như cái ngọn, nhưng mà những cái sức mạnh là nó từ ở bên ngoài. Cho nên mọi mặt á, nó không có phát triển được như là cái ý của người Việt Nam mình muốn. Theo thầy nghĩ là nó như vậy. Có những lần các thầy ngồi nói chuyện với nhau đó, thì thầy cũng nói với các thầy đó, thế cái gốc nó nằm ở đâu vậy các thầy? Mình chỉ thấy cái ngọn nó tới thì mình đỡ thôi, thế mình thấy cái gốc nó. Cho nên cái thế lực của thế giới đó lúc nào mình cũng thấy nó như vậy. Vào cái quê hương Việt Nam của mình mấy ngàn năm rồi, chứ không phải là mới là bây giờ, gần như là luôn luôn là bị động. Mình luôn luôn là ở cái thế là giống như defense, cái thế là chịu đựng, cái thế là co lại, cái thế là cố là vươn lên, cái thế là cố sống như vậy, giống như sống chứ không thể chết được. Cho nên phải nói rằng mình cũng cảm thấy cái thân phận của người Việt của mình nói chung là nó như vậy. Thầy có nghĩ một ngày nào đó đất nước Việt Nam của mình sẽ có tự do dân chủ? Bây giờ nhiều người đang đấu tranh, nhiều người đang lên tiếng ngay trong nước, biểu tình kia, thầy nghĩ như thế nào? Theo thầy thì như thế này, cái người Việt Nam của mình nói chung á, là có 5.000 năm văn hiến đâu, chứ không phải là mới có đây đâu. Suốt trong một chiều dài của lịch sử như vậy, người Việt Nam của mình á, lúc nào cũng cần phải sống, lúc nào cũng cần phải có, lúc nào cũng cần phải hiện hữu. Cho nên lúc nào cũng muốn rằng quê hương đất nước của mình càng ngày càng tiến bộ, càng ngày càng văn minh, càng ngày càng giàu có. Thì nghĩ rằng chắc chắn là tương lai không gần thì xa, Việt Nam của mình chắc chắn là sẽ trở thành một cái nước mà mình có tiếng tăm với thế giới, sánh vai với thế giới được. Theo thầy nghĩ là như vậy. Thưa thầy, trước khi mà chúng ta chấm dứt buổi phỏng vấn ngày hôm nay, thì thầy thấy là còn điều gì mà con chưa có đề cập tới và thầy muốn chia sẻ để cho các em khi mà học về lịch sử ở Việt Nam và do chính thầy cũng như các vị được phỏng vấn viết lên, thầy có muốn nhắn gửi gì không? Thầy có muốn chia sẻ thêm gì không? Theo thầy nghĩ thì nhất là người Việt Nam mình ở nước ngoài đó, đây là cái như thầy đã nói nãy, nhất là ở Mỹ là một nước có tự do nè, có nhiều cơ hội nè, có nhiều sự sáng tạo. Thì người Việt Nam của mình đã từng ở đây thành công nhiều mặt về công ăn việc làm, về học hành, về đóng góp cho một quê hương mới. Thì hãy giữ những cái sự tốt đẹp như vậy và làm được những cái điều hữu ích, và học hành, về việc làm, về tất cả mọi việc để đóng góp cho một quê hương mới này càng ngày càng hưng thịnh. Vâng. Thế thầy, con xin được thay mặt Hội Bảo tồn Lịch sử và Văn hóa người Mỹ gốc Việt xin cảm ơn thầy một lần nữa đã chấp nhận lời mời đến để chia sẻ các buổi phỏng vấn. Và tất cả những cái chia sẻ của thầy cũng như nhận định của thầy cả một cuộc đời như vậy sẽ là một cái giá trị rất là vô giá để cho các em có thể học được cái bài sử về người Việt tị nạn của chúng ta trong tương lai, trong các môn học của các em. Xin cảm ơn thầy nhiều. Chào. Cảm ơn cô, cháu.